luôn. Này vàng ơi, đi đâu đấy? Trời ơi. Ui. Rồi, vàng cái đẻ nhỏ nhặt. Bé. Tôm cái vô tể, còn đó là Số à. Đâu. Thật là câu miệng. Đâu. Con này quá là cute luôn. Trời ơi, mẹ ơi. Mẹ quét nhà nè. Đánh mẹ. Sao mà anh cute thế? Hả? Hả? Trời ơi, sao mà vàng thế không biết nữa. Ơi. À, đi đâu đấy? Gấu ơi, sao mà gấu cute thế? Bóp mà, gấu bóp mà. Trời ơi, anh, trời ơi nặng thế. Anh ơi. Một số. Thằng nâu. Nâu cute phô mày que. Nha. Mẹ mấy tụi mình đi về. Để mình chở lắc cả. Mà nhìn. Con. Đi mình chở con. Đi. Bye gấu nha. Bye bye. Nghe không? Vỡ màn hình điện thoại, vỏ ốp đổi màu chống va đập, ghi sạc phụ kiện tai nghe. Công ty trợ giá bảo hiểm xe máy 100.000 2 năm. Vừa mới đầu tới Việt Nam rồi, nên ta bán cho bạn 100.000 đồng 3 bộ thôi. Thế rẻ thì vui chơi mà đắt thì chỉ chơi đồng tiền. Mua nhiều thì được nhiều mà không mua không có thì về tay không nào. Đó, mua quần áo rẻ. Ba chiếc áo phông lam lưới có 100.000 đồng rồi. Quần sâu lam, quần sâu lưới cũng 100.000 đồng 3 chiếc. 3 chiếc quần sâu lam lưới. Sáng nay thì cũng hơi ở ngoài cái quần như thế này. Đấy, cọ
Có màu vàng này. Trời ơi. Đâu, có một cái màu vàng này. Có màu vàng này. Cái này bao tiền hả? Mẫu trong này nó đẹp, nhưng trong này mẫu đẹp hơn này đó. Mẫu trong này đấy. Mẹ ơi. Cái bình điện. Điện vừa vàng. Con nước mới rồi. Điểm 180.000 giờ chỉ còn 120.000. Dán kính cường lực chống vỡ màn hình điện thoại, bỏ ớt đổi màu, chống va đập, vi phạm phụ kiện tay nghe. Ra đón chị phải không? Quý cô nương. Đó. Kìa con vịt nó ra ngoài. Con vịt nó sao? Đây lấy cái trong này móc vào đây này.
lật bên kia đấy. Thế. Cho tiền phòng với. Không, cái miếng bé kìa, đây này, đây này, đấy. Này mà con ngồi đây viết nhá. Tay. Làm gì á? Mày làm cái cú. Đi cái đây đi. Đẩy. Vâng. Ít thôi, cách. Tôi hết cả dưới bên cạnh dưới nhá. Ở dưới này á? Đây này, đây này.
Kia cho mẹ cái cây kia kìa, đấy này, đấy thì mình ngắt nó không vớt tìm kiểu cây của chú con ấy cho vào đi. Ngồi xin vừa. Ôi chết. Lấy cái này vào trong. Vừa ấy. Cái giấy này nè. Thật đấy. Đừng có ăn hết của tao. Anh ngồi từ. Được nha. Không được rồi.
không để cái giặt nước để cho mình thôi. Rồi, xem một cái quyển này. Đâu xem mấy bài chuyện ồ toán tầng 1 phải đi quét đấy cả.